Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Bà Nội Emily. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn móc một bông hoa tulip như thế này nhé. Chúng ta cần chuẩn bị len, sợi tùy ý, một chút bông, kim móc phù hợp với cỡ len sợi của các bạn, một cái kéo để khi cần chúng ta còn cắt sợi, một cái thanh thép nhỏ như thế này. Thép này mình sử dụng thép cỡ 1mm hoặc là 0,8mm là được nhé. Và cái súng bắn keo. Và bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Hoa này có rất là nhiều màu sắc. Hôm nay mình chọn cái len màu xanh và cỡ 2mm, kim móc cỡ 3.0mm. Các bạn cầm sợi len lên tay, quấn quanh vào ngón tay một vòng, kẹp cái ngón út lại. Tiếp tục các bạn đưa cây kim qua ngón tay như thế này, kéo cái sợi lên. Sau đó các bạn móc vào đây một mũi móc đầu tiên. Tiếp tục các bạn móc vào cái ô vòng tròn như thế này là 8 cái mũi móc đơn nhé. Bắt đầu tính từ mũi này, 1, 2, các bạn rút cho vòng tròn nhỏ bớt. 'Tiếp tục chúng ta khép vòng tròn bằng một mũi móc trượt đi qua hai cái sợi dây như thế này, kéo qua một mũi móc trượt. Các bạn cầm cái sợi dây thừa kéo rút cho vòng tròn nhỏ bớt. Khi đã khép lại như thế này, chúng ta lên hàng và móc hàng thứ hai nhé. Lên một mũi móc xích, móc vào mỗi một chân mũi là 2 mũi móc đơn, bắt đầu từ mũi đầu tiên chúng ta móc 2 mũi móc đơn chung vào một chân. Và ở hàng đầu chúng ta có 8 mũi, thì hàng này móc xong chúng ta có 16 mũi móc nhé. Mỗi một chân mũi chúng ta móc 2 mũi móc đơn như thế này. Móc xong hàng móc này chúng ta khép vòng tròn bằng một mũi móc trượt. Lên hàng thứ ba chúng ta lên một mũi móc xích, móc vào chân mũi móc xích một mũi móc đơn. Chân mũi tiếp theo chúng ta móc 2 mũi móc đơn. Hai mũi móc đơn chung vào một chân, vào chân mũi thứ hai. Tiếp tục chân mũi thứ ba chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Tiếp tục chân mũi thứ tư chúng ta lại tăng mũi và móc 2 mũi móc đơn chung vào một chân. Vậy là hàng móc này chúng ta cứ sử dụng một mũi đơn rồi đến một mũi tăng, và mũi tăng là 2 mũi móc đơn chung chân. Các bạn móc cho đến hết hàng nhé. Vừa móc các bạn vừa kẹp cái sợi chỉ thừa. Mũi cuối chúng ta sử dụng mũi trượt. Tiếp tục lên hàng thứ tư chúng ta cũng móc vào đây ngay cái chân mũi đầu tiên một mũi móc đơn. Tiếp tục chân mũi thứ hai một mũi móc đơn, và chân mũi thứ ba chúng ta móc 2 mũi đơn chung vào một chân. Và ở hàng móc này chúng ta sử dụng 2 mũi đơn rồi một mũi tăng cho hết hàng móc nhé. 2 mũi móc đơn rồi đến mũi thứ ba chúng ta móc 2 mũi đơn chung vào một chân. Sau khi móc xong hàng móc này chúng ta sẽ được 32 mũi móc đơn. Kết thúc hàng móc chúng ta cũng sử dụng một mũi móc trượt. Sau khi móc xong được 4 cái hàng móc như thế này, chúng ta tiếp tục móc hàng thứ 5. Mỗi một chân mũi chúng ta móc một mũi móc đơn, không hề tăng. Móc xong hàng móc thứ 5 chúng ta vẫn có 32 mũi móc đơn nhé. Mũi cuối chúng ta cũng sử dụng một mũi móc trượt để khép hàng. Đây là chúng ta đang ở cái hàng thứ 5 này, và tiếp tục các bạn móc cho mình hàng thứ 6 không tăng, thứ 7 không tăng,
Hàng thứ 8 cũng không tăng, hàng 9, hàng 10, hàng 11, hàng 12, hàng 13. Và các bạn móc đến hàng thứ 16 không tăng mũi nhé. Bắt đầu từ hàng này trở lên đến hàng thứ 16 chúng ta không tăng mũi. Mỗi một mũi, mỗi một chân mũi chúng ta móc một mũi móc đơn vào đây. Và bây giờ mình đã ở cái hàng thứ 16. Bây giờ chúng ta nhồi một chút bông vào. Các bạn cho một chút bông vào đây. Cũng không cần nhiều quá. Nhiều quá thì bông hoa sẽ rất tròn đấy. Chỉ cần vừa để cho nó không bị bẹp nhé. Bây giờ các bạn túm 4 góc vào như thế này. Nhìn cái dáng của bông hoa nó vừa phải thì chúng ta túm 4 góc vào như thế này. Sau đó móc kẹp. Móc kẹp vào đây. Chúng ta móc mũi móc đơn nhé. Mình bị gạch, mình bị mối nối. Sau khi móc được 4 mũi bên này, chúng ta kẹp vào và móc 4 mũi bên này. 1 này, 2, 3 và 4 mũi. Các bạn đếm số mũi cho nó cân nhau nhé. Bốn mũi bên này, cắt chỉ dấu sợi. Tiếp tục các bạn xoay qua cái phía bên này nhé. Chúng ta lại kẹp cái đầu này giống như chúng ta vừa móc cái phần cạnh này. Kẹp cái sợi thừa vào nhé. Các bạn ngắm nghía cho bông hoa nó cân đối. Bây giờ mình sử dụng đến cái sợi dây thép. Các bạn dùng cái cuộn lem đấy, màu xanh đậm của thân cây để chúng ta bôi keo vào đây nhé. Bôi keo ở đây. Sau đó các bạn cuốn. Cái nút kết thúc nha, các bạn cũng bôi một chút keo vào.
Bây giờ nhé, các bạn cho keo vào cái phần thân này. Các bạn gắn keo tiếp vào cái phần cuống này. Và sau khi đã cảm thấy chắc chắn rồi thì là đạt rồi đấy. Và bây giờ mình đã gắn xong rồi. Vậy là mình đã có thêm một bông hoa màu xanh cho cái bó hoa của mình. Chúc bạn thành công nhé. Các bạn có gặp khó khăn gì khi móc cứ viết vào phần bình luận, mình sẽ giải đáp sớm giúp các bạn nhé. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những chia sẻ tiếp theo từ mình. Xin chào.